Kính chào cả nhà. Hôm nay mình xin giới thiệu máy cày Subura D32F mới về tại cửa hàng. Con mới về mà đăng lên thì con đã bán rồi nha. Giờ thêm một con mới về nữa. Có mái che mát. Mọi người chiêm ngưỡng qua lớp áo này. Đây là lớp áo nguyên zin nha. Nguyên zin bên mình chỉ có là đánh cái lớp cà nà, đánh lớp bóng lên chỉ cho nó bóng thôi chứ. Còn lớp sơn nó lớp sơn nguyên zin luôn. Đầy độ đặc téo. Đó. 32F, 32 mã lực, trợ lực lái. Con này là 4 quả lớp thay mới hết nha mọi người. Nên là mọi người có an tâm là 4 quả lớp mới đẹp. Lớp trước của nó là 818. Lớp trước 818. Mới luôn, đẹp. Lớp sau là 12.4 28. Xe này là 4 quả lớp mới đẹp hết rồi nha mọi người. Dòng siêu bền. Siêu bền, siêu lì đòn. Ốc vít thì còn mới tân này. Mâm nguyên zin. Có mái che chống lật. Có mã số trên đùi. Đây là đùi sau của nó. Hai mã lực này về vừa làm nhà mà vừa làm thêm được luôn mọi người. Siêu bền, siêu lì, chạy xuống dùng không biết ngày hư, dùng nỉ kia hư lắm nha cả nhà. Mọi người xem đăng ký chia sẻ cho mình nha, để tham khảo cái nào có những cái con máy cày mới, những cái gì mình cần á, nó mới về thì mình tham khảo. Gầm chỉ có rỉ rỉ sơ sơ thôi nha, rỉ sét thôi nha, sơ sơ lỗ tay sét, vẫn còn đẹp luôn. Cái đèn còn mới,
mới sáng, thương hiệu của Sierra mới tân lên. Có tạ này, có trợ lực lái à, nó nhẹ tẩm thôi. Ở trước đây là cái đỏ đỏ, là cái sơn đó, nó bị tróc ra nha, sơn rin đó tróc ra. Bên trợ lực bốn máy đây, nguyên si đẹp. Bên đây là cái sơn cái chất mày đây nè, heo bét nguyên zin. Mở cái nắp vẫn lên, chưa mở cái nắp vẫn bên đó, quên mất mấy tí điện cho nó luôn. Bơm nè, mình bị cái này nè, cái hàng này luôn nè. Ủa ở dưới mình ở trên này luôn, tróc sơn. Ồ mới nha, đó tróc sơn nè, mới tanh gì cái tróc sơn thôi nha mọi người. Đấy mọi người xem này, đấy, mới lón mới vàng luôn. Cái quạt mình cũng đẹp lắm, mới tanh quạt nước đẹp, lọc dầu lọc nhớt, hay lên lọc dầu lọc nhớt. Đi rin nhà nói. Máy siêu bền siêu đẹp. Còn mới tanh vàng luôn. Số trên máy. Là xem ốc vít này lên. Mình xem cách nước nha. Nước như cái nắp cách nước còn nguyên tem mát. Xanh rừ nè cả nhà, đó xanh rừ xanh góc luôn. Emo sạc mới, cái lớp sơn ngoài nó tóc ra nè cả nhà, đó sơn riêng của nó bị chắc nguyên này, đó tem mát nguyên riêng lên nha. Bộ đề, bộ đề mới tăng xà banh. Xi cho nằm cơ nha mọi người, ánh nhìn đây tóc sơn thôi, tóc sơn các ca này. Sierra D32S 32 mã lực.
số thì thôi. Như ghê. Hợp đồng của nó là cái hợp đồng như cả nhà. Đựng phụ tùng rồi, đựng con đá vào đó. Con này là gương nó đầy đầy đủ. Đây là cái cần số này. Đó. Còn đây là chờ tiếng, cần tiếng lùi. Chạy nhanh hoặc là mình chạy chậm vào đây. Con này chạy được 672 giờ. Giờ mình đè lên cho cả nhà xem nha. Cái này là sấy đó cô.